Phía trước mọi người đó là hình ảnh của một người đàn ông mà Duyên có từng đi trên con đường quốc lộ 1A của thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, thì Duyên có bắt gặp được hình ảnh của người đàn ông này. Thì hôm nay tình cờ đang trên đường đi làm về thì cũng 12 giờ trưa rồi, Duyên thấy chú đang lang thang và bới những cái bao rác ăn, đống rác để kiếm đồ ăn. Thì Duyên có ghé mua cho chú hộp cơm với vài chai nước suối, nhưng mà chú cho tiền thì chú không biết nha. Đây, đói ăn ngấu nghiến luôn này cả nhà, thương không? Đây là hộp cơm Duyên mua, hộp cơm vội vàng trên đường thôi. Thì đang thăm bà cụ dời về thì gặp chú này. Hôm trước là gặp chú ở trên đường quốc lộ á, có mời chú nước thì chú uống, chú không có nói chuyện nha. Mua trái dưa khác ấy. Ăn dưa nha, tôi đưa cho chú luôn rồi. Ăn dưa nha, đói á. Biết là ngồi trước nhà camera kìa, ngồi trước nhà người dân đóng cửa mới ăn nè. Ăn nữa mua thêm nha, mua thêm cơm nha. Không trả lời, cạn ăn, cạn ăn, cạn ăn. Chú đi lang thang dọc quốc lộ 1A, cứ từ ở trong Khánh Hòa đi ra tới Phú Yên, rồi Phú Yên đi vô Khánh Hòa. Rồi chú ăn, chú uống nước nha, đi về kiếm gì. Đây nè cả nhà, đi tới thì thấy ngừng lại rồi, thì bây giờ mình cố gắng tiếp cận thử là chú có ăn uống cái gì không nha. Chú ơi, chú ơi, chú uống nước đi. Mình đi đâu vậy? Chú uống nước đi, con gọi chú nước nè. Bánh nè chú, ăn cho đỡ đói. Chú đi về đâu? Không có nói nha, không có nói chuyện. Đi cứ nhìn lên trời, nhìn đất, nhìn mây vậy á, đi không có nói chuyện. Khát nước rồi, bên đưa nước thì nhận. Hồi nãy có hỏi người dân ở đây, người ta kêu là đi xin ăn, nhưng mà xin tiền hay gì đâu có xin, ai cho gì thì lấy thôi. Đi một đoạn đường thì thấy cái đống rác cháy thì đứng lại xem rồi là tiếp tục đi. Chú ơi, chú uống nước đi. Mình đi đâu vậy? Chú uống nước đi, con gọi chú nước nè. Bánh nè chú, ăn cho đỡ đói. Chú đi về đâu? Không có nói nha, không có nói chuyện. Đi cứ nhìn lên trời, nhìn đất, nhìn mây vậy á, đi không có nói chuyện. Khát nước rồi, bên đưa nước thì nhận.
Hồi nãy có hỏi người dân ở đây, người ta kêu là đi xin ăn nhưng mà xin tiền hay gì đâu có xin, ai cho gì thì lấy thôi.